Với các bác đang sở hữu phần mềm với cả máy cắt bên em thì khi có xe đến, các bác chỉ cần mở phần mềm lên, đó, thực hiện ấn lệnh cắt là máy nó sẽ tự động thực hiện lệnh cắt luôn. Đó, các bác thấy cắt rất là nhanh. Sau khi cắt xong thì các bác chỉ cần bóc ra, đó, bóc ra và mang đến xe dán thôi, rất là tiện nha các bác nhé. Thì phần mềm bên em thì có đầy đủ tất cả những file thiết kế về nội thất, ngoại thất, trụ cửa, đó, kể cả là bậc bệ cửa đây ạ, đó, tất cả những cái dòng xe trên thị trường. Các bác đang quan tâm đến phần mềm PK bên em thì liên hệ bên em.